chào quý vị. Kính thưa quý vị, hiện nay trong khi dịch Covid-19 vẫn còn đang diễn biến hết sức phức tạp, thì rải rác đã xuất hiện những ca nhiễm sốt xuất huyết tại các địa phương, nhất là các tỉnh thành phía Nam Việt Nam. Vậy làm thế nào để phân biệt được giữa bệnh sốt xuất huyết và bệnh sốt do Covid-19? Hôm nay chúng tôi mời quý vị lắng nghe phần trình bày của bác sĩ Nguyễn Duy Hải, nguyên là bác sĩ điều trị khoa nhiễm Bệnh viện Đa khoa tỉnh Kiên Giang, sẽ giúp chúng ta phân biệt được hai bệnh này để chúng ta có thái độ xử lý và chăm sóc bệnh nhân một cách tốt nhất. Dạ, xin chào bác sĩ. Dạ, xin chào Ngọc Quyên. Dạ, làm thế nào để phân biệt được giữa bệnh sốt xuất huyết và bệnh sốt do sốt Covid-19? Thưa Ngọc Quyên, thưa tất cả quý vị, hiện nay thì cùng với cái đại dịch Covid-19 vẫn còn đang hoành hành, trong khi thời tiết tại các cái tỉnh phía Nam thì đã bắt đầu vào mùa mưa, cho nên là rải rác đã bắt đầu xuất hiện những cái ca bệnh sốt xuất huyết. Vì là hai cái bệnh này nó có một số các cái triệu chứng giống nhau, như là nó cùng có sốt, có sổ mũi, đau đầu, ho khan, và một số các cái triệu chứng khác nữa nó tương đồng với nhau. Chính vì vậy mà khi mà bị bệnh thì chúng ta không biết được đâu là khi nào thì mình bị bệnh sốt xuất huyết hay là khi nào mà là mình bị Covid-19. Cho nên là chúng ta cần phải phân biệt giữa hai cái bệnh này để chúng ta có một cái thái độ xử lý thích hợp, thưa Ngọc Quyên. Dạ, và câu hỏi thứ hai là vậy thì bác sĩ có thể cho biết sự giống nhau và khác nhau giữa bệnh sốt xuất huyết và bệnh Covid-19 không ạ? Thưa Ngọc Quyên và thưa tất cả quý vị, thì tôi sẽ trình bày một số các cái điểm giống nhau giữa hai cái bệnh này để cho quý vị có thể phân biệt được dễ dàng. Thứ nhất là hai bệnh này đều do virus nó gây ra, và các cái dấu hiệu lâm sàng thì thường là hai bệnh đều có sốt, đều có đau đầu, sổ mũi, ho khan, người ớn lạnh. Với các cái triệu chứng nhẹ thì hai bệnh này đều có thể khỏi và có thể theo dõi và điều trị tại nhà. Tuy nhiên là hai cái bệnh này thì nó đều có nguy cơ là gây diễn biến nặng, và hai bệnh này cũng đều có thể dẫn tới tử vong, đặc biệt là với những cái người có bệnh nền, và hai bệnh này đều gặp ở mọi lứa tuổi. Thì đó là những cái điểm giống nhau. Còn các cái điểm khác nhau thì giữa hai bệnh sốt xuất huyết và bệnh Covid-19 thì thứ nhất là cái nguyên nhân gây ra cái bệnh sốt xuất huyết thì do virus đen nó gây ra, còn cái bệnh Covid-19 thì lại do SARS-CoV-2 gây ra. Cái đường lây truyền của nó thì cái bệnh sốt xuất huyết thì là do cái muỗi vằn nó truyền bệnh qua cái dấu chích của con muỗi với người bệnh, rồi nó mới chích qua người lành, thì nó có thể mang theo cái vi trùng nó truyền từ người bệnh qua người lành. Còn cái bệnh Covid-19 thì lại lây qua bằng đường hô hấp, qua những cái giọt bắn của mình, qua cái hắt hơi sổ mũi. Đó là cái đường truyền của hai bệnh nó khác nhau. Cái thời gian ủ bệnh của sốt xuất huyết thì thường là từ 3 tới 10 ngày. Còn cái thời gian ủ bệnh của bệnh Covid-19 thì nó từ 1 tới 14 ngày, trung bình thì nó khoảng từ 7 tới 10 ngày. Đó là các cái triệu chứng khác nhau của hai cái bệnh sốt xuất huyết và bệnh Covid-19. Còn các cái triệu chứng lâm sàng khác nữa đó thì thứ nhất là đối với bệnh sốt xuất huyết thì thường là nó sốt cao đột ngột 39 đến 41 độ và nó kéo dài từ 2 tới 7 ngày. Chính vì vậy mà nếu mà trường hợp mà một người ở nhà mình mà mình thấy sốt trên 2 ngày, tức là 48 giờ, trên 48 giờ, tức là đủ 2 ngày 2 đêm, Ngọc Quyên, chứ không phải là hôm nay mình sốt rồi ngày mai mình đi khám bệnh thì mình đã khai bác sĩ là 2 ngày rồi, không phải vậy. Tại vì cái bệnh sốt xuất huyết này nó được tính theo giờ. Chính vì vậy mà nếu mà mình thấy một cái trường hợp nào mà người ta sốt trên 48 giờ đồng hồ thì mình phải nghĩ tới đó là sốt xuất huyết. Còn cái bệnh Covid-19 thường là nó không có sốt kéo dài quá 48 giờ. Nó cũng có các cái dấu hiệu như hắt hơi, sổ mũi, nhưng mà nó kèm theo cái bệnh Covid-19 thì nó có thể là mất khứu giác, mất vị giác, và nó có ngạt mũi, chảy nước mũi. Nhưng mà cái bệnh sốt xuất huyết thì thường là không có bao giờ bị mất khứu giác, mất vị giác, và nó còn theo các cái triệu chứng khác như là đau đầu, đau hốc mắt, đặc biệt là đau hai cái hốc mắt nhiều, và nó đau nhức mỏi toàn thân. Rồi nó có thể là đau bụng vùng thượng vị, vùng hạ sườn phải, tức là cái vùng gan của mình,
thường là khi sốt xuất huyết thì cái gan nó có thể là căng to, cho nên là thường là đau ở hạ sườn phải, đau cái vùng gan. Và đặc biệt là cái bệnh sốt xuất huyết thì da niêm mạc nó có thể sung huyết, nó đỏ lên, và đặc biệt là nó có những cái chấm xuất huyết dưới da. Còn bệnh Covid-19 thì không bao giờ có những cái chấm xuất huyết dưới da. Và một cái cách nữa để mình phân biệt là khi mà mình sốt vậy thì mình có thể test nhanh tại nhà để mình xem coi là có bị Covid-19 hay không. Rồi nếu mà mình thấy là một người bệnh mà sốt trên 48 giờ và nó có da sung huyết, có những cái nốt chấm xuất huyết dưới da, thì mình phải cho người bệnh nhập viện để các bác sĩ làm các xét nghiệm khác để xác định rõ khi nào thì cần can thiệp các cái biện pháp y khoa kịp thời, và cũng là để xác định coi là bị Covid-19 hay là bị sốt xuất huyết. Ngọc Quyên, thì nói tóm lại đó thì sốt xuất huyết đó, nó thường kéo dài là trên 48 giờ. Nó sốt kéo dài trên 48 giờ. Còn nếu mà sốt dưới 48 giờ thì mình không nghĩ tới sốt xuất huyết, Ngọc Quyên. Và nó kèm theo cái là có da niêm nó sung huyết lên thì chúng ta phải cho người bệnh nhập viện. Còn nếu mà nó sốt dưới 48 giờ và nó có ho khan sổ mũi đau họng thì mình nên test tại nhà. Bây giờ các cái que test nó cũng phổ biến và giá thành nó cũng hợp lý, cho nên mình có thể test tại nhà. Và nếu mà có dương tính thì mình có thể theo dõi và điều trị tại nhà được, Ngọc Quyên. Dạ, xin cảm ơn bác sĩ quý vị vừa nghe xong bác sĩ Nguyễn Duy Hải trình bày về cái cách phân biệt giữa bệnh sốt xuất huyết và bệnh sốt Covid-19. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi và xin hẹn gặp lại. Xin chào quý vị.